feel it out. It got me shaking up and moving around. From the birches to the blacktop, we want it all, we want it all. From the first sip to the last drop, we want it all, we want it all. Really happy to be here to celebrate the big day for both. And yeah, we wish them all the best, and we hope they have a happy life together. And they, we love them. We love them. We appreciate us having them here. Dạ, chúc ngắn gọn thôi. Chúc vợ chồng Phượng luôn vui, luôn trẻ, luôn khỏe, mau đẻ. Chúc vợ chồng Phượng trăm năm hạnh phúc. Lời này dành riêng cho anh hay ha, bởi vì lời cho Phượng thì em đã nói trong cái tiệc chia tay độc thân rồi. Anh đã lấy nhầm một đứa rất là men, chúc mừng anh. Mà để hạnh phúc á, thì là nó men thì anh bèo, nó bèo thì anh men. Đừng có hai người cùng men, hai người cùng bèo là kỳ lắm nha. Bây giờ chúng mình cùng nói dành tặng một câu cho anh Tuấn. Cái nào nhỉ? Sợ vợ sống lâu, đội vợ lên đầu trường sinh bất lão. Mày về bển á là ráng đẹp hơn nghe không? Da thì xấu hơn nè, làm cô dâu gì mà xấu hơn tao nữa. Nhanh lên nhớ không? Về nhà là phải xinh hơn nè, mập ra nè, trắng hơn nữa. Bộ thời tiết ở bên Mỹ không cho mày trắng hơn hả? Bob, chị Phượng, congratulations on getting married.
Phineas, it's so hard to get along with you sometimes. Oh my god, you drive me crazy. But welcome to the family. I need you to push me sometime to kick my butt when I need to. Love, thank you for taking care of me. I know I have really hard to get along with sometime, but thank you. And congratulations on your guys' marriage. You mine.